xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới đi biển như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cô tông gai. Và ở đây thì các bạn cần phải có 3 cuộn với 3 màu khác nhau. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ dùng sợi màu hồng này và bắt đầu móc phần thân túi. Và để móc trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 107 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 107 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào 8 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 8 mũi móc đơn trên 8 chân mũi. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 8 mũi móc đơn rồi thì các bạn đã móc xong phần viền thứ nhất. Bước tiếp theo với 91 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Và để móc trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua 3 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc phần thân túi và còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc phần thân túi và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như đây rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi cuối cùng này, sau đó là còn lại 8 chân mũi của phần viền thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì trước hết đó là các bạn sẽ móc phần viền thứ hai cho dòng thứ hai. Và các bạn hãy nhìn ở đây cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có 2 sợi đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi thì nằm ở phía bên trên. Và ở đây thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi sợi nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 8 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền thứ hai rồi, tiếp theo đó là đến phần thân túi của dòng thứ hai thì cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua 3 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cách móc như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc phần thân túi và còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc phần thân túi và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi cuối cùng. Tiếp đến là còn lại 8 chân mũi của phần viền thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong phần viền thứ nhất và các bạn cũng đã móc xong dòng thứ hai. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là với 8 chân mũi đầu tiên và 8 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc phần viền thứ nhất và phần viền thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi sợi nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn.
Và với 91 chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc họa tiết lưới cho phần thân túi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 5 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang sợi màu xanh ngọc, và cụ thể cách đổi sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã đổi màu sợi xong rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 6, và bắt đầu từ dòng thứ 6 này trở đi thì cứ 5 dòng thì các bạn sẽ đổi màu sợi một lần, và cách đổi thì như nãy giờ mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ đổi màu sợi theo thứ tự đó là hồng, xanh rồi đến trắng, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 30 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo sợi ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn sợi thừa này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mẫu viền thứ hai nằm ở hai bên phần đầu. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần viền thứ nhất nằm ở phần đầu thứ nhất trước nha. Để móc trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào dòng thứ nhất của phần viền là nằm ở đây, sau đó thì dùng sợi màu trắng và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua dòng đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của mẫu viền thứ hai bằng cách là ở đây mỗi một dòng của phần viền sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ móc lên đủ là 30 mũi móc đơn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp tục bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba nha. Như vậy là các bạn đã móc xong mẫu viền thứ hai ở phần đầu thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ xoay qua móc mẫu viền thứ hai ở phần đầu thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là mẫu viền thứ hai ở phần đầu thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong mẫu viền thứ hai ở phần đầu thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong mẫu viền thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền ở hai bên phần rìa và hai phần dây xách. Thì các bạn sẽ bắt đầu móc từ phần rìa nằm ở phía bên tay phải của phần đầu thứ nhất là nằm ở đây, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào cho mũi đầu tiên của phần viền thứ nhất, sau đó dùng sợi màu xanh ngọc và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua cho mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần viền. Và ở đây phần viền thứ nhất là gồm có 8 chân mũi, phần viền thứ hai là gồm có 3 dòng, mỗi dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi. Như vậy các bạn có tổng cộng là 11 chân mũi, thì các bạn sẽ móc lên đủ là 11 mũi móc đơn.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên phần dây xách thứ nhất bằng cách là gầy lên tổng cộng là 70 mũi móc xích. Sau đó là đến 11 chân mũi của phần rì nằm ở phía bên tay trái, thì cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay phải, đó là các bạn sẽ móc lên đủ là 11 mũi móc đơn. Tiếp theo đó là đến họa tiết lưới của phần thân, thì các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc kép và móc lên một mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần thân. Sau khi mà các bạn đã móc phần thân và còn lại 3 chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi móc xích này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần viền và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là mỗi một bên phần rì của phần viền thì các bạn sẽ móc lên 11 mũi móc đơn cho mỗi bên. Tiếp theo đó là đến phần chính giữa thì các bạn sẽ móc lên phần dây xách thứ hai bằng cách là gầy lên 70 mũi móc xích. Và cuối cùng đó là phần thân thứ hai thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần thân thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của phần thân thứ hai là nằm ở đây nha. Sau khi mà các bạn đã móc phần thân thứ hai và còn lại 3 chân mũi móc xích cuối cùng như này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi móc xích cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 11. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó là đến 70 chân mũi móc xích của phần dây xách thứ nhất thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần dây xách bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách thứ nhất rồi, với phần rì nằm ở hai bên của phần viền và phần thân thì các bạn sẽ móc lên mỗi một mũi móc đơn. Còn đối với phần dây xách thứ hai thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là phần dây xách thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai của phần viền rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ tư của phần viền và dòng thứ ba của phần dây xách thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những độ sợi bị thừa vào bên trong của chiếc túi. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi lưới đi biển như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp các bạn ở video sau. Bye bye, see you.